bất ngờ chấp thuận đề xuất ngừng bắn, Israel tuyên bố tiếp tục tấn công Rafah. Hamas tuyên bố chấp nhận đề xuất ngừng bắn của Ai Cập và Qatar, trong khi Israel nói rằng thỏa thuận này không đáp ứng các yêu cầu cốt lõi, và họ vẫn triển khai cuộc tấn công vào thành phố Rafah ở phía nam dải Gaza. Tuy nhiên, Israel cho biết sẽ tiếp tục đàm phán. Diễn biến này tạo nên một tia hy vọng, dù không có nhiều, về khả năng sẽ đạt được một hiệp định ít nhất có thể tạm dừng cuộc xung đột kéo dài suốt 7 tháng qua, khiến dải Gaza bị tàn phá. Vấn đề lớn nhất hiện nay là mối đe dọa Israel sẽ tấn công toàn diện vào Rafah, cho dù Mỹ phản đối mạnh mẽ và các nhóm viện trợ. Cảnh báo sẽ là thảm họa đối với khoảng 1,4 triệu người Palestine đang tị nạn ở đó. Hamas đột ngột chấp nhận đề xuất ngừng bắn chỉ vài giờ sau khi Israel ra lệnh sơ tán khoảng 100.000 người Palestine khỏi các khu dân cư phía đông Rafah, báo hiệu một chiến dịch tấn công sắp xảy ra. Quân đội Israel cho biết đang tiến hành các cuộc tấn công có mục tiêu cụ thể nhằm vào Hamas ở phía đông Rafah. Một quan chức an ninh Palestine và một quan chức Ai Cập cho biết ngay sau đó, xe tăng của Israel đã tiến vào Rafah, cách cửa khẩu giữa Rafah với nước láng giềng Ai Cập chỉ gần 200 mét. Ngay sau khi Hamas tuyên bố chấp nhận đề xuất ngừng bắn của Ai Cập Qatar, đội các chiến tranh của Israel quyết định tiếp tục chiến dịch tấn công ở Rafah. Tuy nhiên, Israel cũng nói rằng dù đề xuất mà Hamas đồng ý còn lâu mới đáp ứng được yêu cầu cốt lõi của Israel, nhưng họ sẽ cử các nhà đàm phán đến Ai Cập để xúc tiến thỏa thuận. Cuối ngày 6 tháng 5, Qatar cũng thông báo sẽ cử một nhóm đến Ai Cập. Tổng thống Joe Biden đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Netanyahu và nhắc lại lo ngại của Mỹ về chiến dịch tấn công Rafah. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết các quan chức Mỹ đang xem xét phản ứng của Hamas và thảo luận về vấn đề này với các đối tác của chúng tôi trong khu vực. Chưa rõ đề xuất mà Hamas đồng ý có khác biệt đáng kể so với đề xuất mà Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken thúc ép lực lượng này chấp nhận vào tuần trước hay không. Ông Blinken cho biết thỏa thuận đó bao gồm những nhượng bộ đáng kể của Israel. Theo các quan chức Ai Cập, đề xuất mà Hamas đồng ý bao gồm điều khoản ngừng bắn trong nhiều giai đoạn, bắt đầu bằng việc thả một số con tin và Israel rút một phần quân khỏi dải Gaza. Họ cho biết hai bên cũng sẽ đàm phán về một sự bình yên vĩnh viễn để dẫn đến việc thả tất cả con tin và Israel tiếp tục rút quân nhiều hơn khỏi vùng đất của người Palestine. Tự Nga-Ukraine 7 năm, Nga thắng thế ở Donetsk, Kharkiv, Ukraine đánh chìm tàu tuần tra Nga ở Crimea. Chiến sự Nga-Ukraine nổi bật với tin Nga siết chặt và thắng ở Donetsk, Kharkiv, Ukraine phá tàu tuần tra cao tốc của Nga ở Crimea. Chiến sự Nga-Ukraine ngày qua nóng bỏng khi Nga tiếp tục mở các cuộc tấn công dữ dội ở nhiều khu vực ở mặt trận phía đông, phần lớn ở tỉnh Donetsk. Nga siết Donetsk. Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết trong ngày 6 tháng 5, quân Ukraine đã ngăn chặn 62 cuộc tấn công của Nga ở 6 khu vực, hầu hết là trên trục thành phố Avdiivka, tỉnh Donetsk, theo hãng thông tấn Urinform. Cũng trong ngày 6 tháng 5, Tổng tư lệnh quân đội Ukraine Oleg Zelensky cho biết lực lượng Nga đang cố gắng chọc thủng tuyến phòng thủ của Ukraine và tiến tới các thành phố Pokrovsk và Kurakhov đều ở tỉnh Donetsk. Theo ông, đây hiện là hai hướng tấn công chính của Nga. Theo ông Zelensky, Ukraine phải đối mặt với các cuộc tấn công xảy ra hàng ngày của quân Nga với số lượng áp đảo về quân số cũng như vũ khí. Hồi cuối tháng 4, lực lượng Ukraine rút lui về phía tây khỏi các làng Berdichi, Semeniivka và Novomidivka đều ở tỉnh Donetsk. Hôm 5 tháng 5, Nga tuyên bố kiểm soát hoàn toàn làng Ocheritin, tỉnh Donetsk. Cập nhật tình hình chiến sự ngày 6 tháng 5, báo cáo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết tại tỉnh Donetsk, quân Nga đã giành được những vị trí lợi thế. Theo hãng thông tấn TASS, tại tỉnh này, quân Nga tấn công vào các lữ đoàn Ukraine ở các khu định cư Andrieme, Belogorivka, Kurakovo, Perumovka, Ostroy, Konstantinovka and Sponoy. Hậu quả là Ukraine mất 275 lính cùng nhiều trang thiết bị quân sự khác. Riêng ở hướng thành phố Avdiivka, Nga ngăn chặn 7 cuộc phản công của Ukraine ở gần các khu định cư Novokalino, Ocheretino, Netalovo và Berdik khiến Ukraine mất khoảng 370 lính cùng hàng chục trang thiết bị quân sự khác. Nga thắng ở Donetsk, Kharkiv. Ngày 6 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga thông báo lực lượng nước này đã giành được 2 ngôi làng, một ở tỉnh Kharkiv và một ở Donetsk, theo đài RT. Theo đó, Bộ này cho biết quân Nga đã giành được làng Kotiarovka, tỉnh Kharkiv. Làng này cách thành phố Kupian khoảng 25 km về phía đông, được xem trung tâm hậu cần quan trọng của Ukraine. Việc chiếm được Kotiarovka sẽ cho phép Nga tiến thẳng vào thành phố Kharkiv hoặc hỗ trợ các chiến dịch tiếp theo ở vùng Donbass. Cũng theo Bộ Quốc phòng Nga, quân Nga cũng đã giành quyền kiểm soát làng Solovyovo, tỉnh Donetsk, cách thành phố Donetsk khoảng 40 km về phía tây bắc. Solovyovo nằm gần làng Ocheritin, trung tâm hậu cần quan trọng của Ukraine đã bị Nga chiếm được hôm 5 tháng 5. Ukraine phá tàu tuần tra Nga. Cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine HUR cho biết lực lượng nước này đã phá hủy một tàu tuần tra tốc độ cao của Nga ở bán đảo Crimea vào ngày 6 tháng 5. Theo Urinform, HUR xác định tàu Nga bị nhắm mục tiêu là tàu tuần tra lớp Mengus và cho biết Ukraine đã dùng xuồng tự lái đa năng Magura V5 để tấn công trong đêm. Theo HUR, một tàu tuần tra lớp Mengus trị giá khoảng 3 triệu USD. Nga dùng tàu cao tốc này để tuần tra, chống các hoạt động thù địch lật đổ và tìm kiếm cứu nạn. Các tàu này thường được trang bị một trạm vũ khí điều khiển từ xa với súng máy 14,5mm
2 súng phóng lựu AGS-17, một súng phóng lựu DP-64 và 2 hệ thống phòng không cầm tay IGLA và V3. Nga chưa bình luận về thông tin này. Sau đó cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng nước này đã ngăn chặn các cuộc tấn công bằng xuồng tự lái của Ukraine trên Biển Đen. Bộ này cho biết quân Nga đã phá hủy 5 xuồng tự lái Ukraine và đăng tải đoạn clip cho thấy xuồng tự lái Ukraine bị phá hủy. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nga không cung cấp thông tin về các mục tiêu Nga mà các xuồng này nhắm đến.